Xem những hình ảnh sư Minh Tuệ trên mạng, tôi cảm nhận sư là một trong những người sử dụng nguồn năng lượng cá nhân một cách tuyệt vời. Sư chỉ ăn một bữa cơm chay mỗi ngày nhưng vẫn có thể đi bộ tới 30 cây số với thần thái vui tươi và một tâm hồn hạnh phúc. Tâm hồn của sư luôn tràn đầy hạnh phúc và sư không ngừng cầu chúc cho mọi người điều tương tự. Đó là một điều đặc biệt ở sư. Trong hành trình tu hành theo 13 hạnh đầu đà của Đức Phật, sư nhận ra rằng không có yếu tố nào thực sự tạo nên hạnh phúc, và đây chính là sự khác biệt lớn của sư. Chính vì vậy, sư thu hút nhiều Phật tử và những người yêu thích thiền định, đạo đức. Sự thu hút này ngày càng gia tăng, và điều này ai cũng biết. Một yếu tố quan trọng là sư không bám vào bất kỳ sự hữu hình nào. Khi thực hiện 13 hành đầu đà, sư đã phát động một cuộc sống buông bỏ, sống tri túc, chỉ sử dụng những gì không thuộc về mình. Sư tận dụng những thứ mà người khác vứt đi, biến chúng thành hành trang của mình, như lượm những mảnh vải rách để tạo thành y áo, hay dùng nồi cơm điện bỏ đi làm bát chứa thức ăn. Những thứ sư có hầu hết đều là những vật dụng mà người ta đã loại bỏ. Từ đó, tôi nhận thấy sư không bám vào bất cứ hình thức hữu hình nào. Mục đích của sư là tìm kiếm con đường của Đức Phật với một tầm nhìn dài hạn, vượt lên trên sự vô thường của thế giới mà không bị ràng buộc vào những thứ vật chất. Chính vì thế, sư có chí hướng giải thoát. Những người khao khát giải thoát sẽ tìm mọi cách để vượt ra khỏi những ràng buộc. Đặc biệt, khi sư bước vào con đường đó, sư luôn giữ một tâm trạng hạnh phúc. Đây là điều đặc biệt, vì cuối cùng, khi đến thế giới này, mọi người đều tìm kiếm hạnh phúc. Hầu như mọi bài phát biểu về mục đích sống đều cho thấy mọi người đến đây để cầu hạnh phúc. Sư đã buông bỏ tất cả và hiện tại tôi thấy sư luôn có tâm trạng rất hạnh phúc. Tôi đã nghiên cứu nhiều yếu tố tạo nên sức hút của sư, và một trong những yếu tố cơ bản nhất là lối sống tri túc và tối giản. Chính lối sống này biểu hiện một cách sống của tương lai. Các vấn đề hiện nay như ô nhiễm môi trường và mất cân đối xuất phát từ việc con người chưa sống tri túc. Họ vẫn chưa ý thức được việc sống tri túc, dẫn đến việc sử dụng tài nguyên một cách quá mức. Tình trạng này đã tạo ra những vấn đề như biến đổi khí hậu, làm tăng nhiệt độ toàn cầu. Cơn bão Yagi vừa qua có thể được lý giải từ những nguyên nhân đó. Các nhà khoa học nhận định rằng cơn bão tàn phá Trung Quốc và miền Bắc Việt Nam một phần do ô nhiễm môi trường và sự nóng lên toàn cầu. Tàn phá thiên nhiên, khai thác rừng quá mức, khai thác tài nguyên quá mức, nhiệt độ trái đất đã nóng lên. Vì vậy, thiên tai hay bão tố đều xuất phát từ lối sống của con người. Một trong những vấn đề căn bản là lối sống chưa thực sự tri túc. Mọi thứ đều ở mức hơi quá, dẫn đến những vấn đề hiện tại. Qua lối sống của sư, tôi nhận thấy rằng tri túc và tối giản chính là cách sống của tương lai mà nhân loại nên hướng tới. Sư thực hiện lối sống tri túc và tối giản, buông bỏ hết để thực hiện 13 hạnh đầu đà nhằm vượt qua sự vô thường. Mục đích của việc thực hiện 13 hạnh đầu đà là tìm kiếm con đường giải thoát khỏi những định kiến của con người. Những định kiến làm con người bị ràng buộc vào những vấn đề chưa giải quyết được trong thế giới hiện nay. Những người tu hành mới phát giác ra những điều này. Quan trọng là sư Minh Tuệ đã nhìn ra tầm nhìn đó và quyết định thay đổi. Sư đã âm thầm tự dẫn thân để thực hiện điều đó. Khi sư sống tri túc và tối giản, sư nhận ra rằng không có gì là yếu tố tạo ra hạnh phúc. Cái không có gì rất sâu sắc. Điều đó không có nghĩa là không có gì cả. Khi nhận ra điều này, tôi thấy đây là một sự thú vị. Khi không có gì là yếu tố để tạo ra hạnh phúc, sư cũng nhận ra rằng con người là một kho tàng đặc biệt của vũ trụ. Chỉ những người như sư mới có thể phát giác ra điều đó. Khi tìm hiểu về sư và những người chân tu, tôi nhận thấy điều đặc biệt là tất cả những người tu hành không phải là những người chán đời, mà là những người yêu đời và yêu thế giới này. Họ muốn làm cho thế giới tốt đẹp hơn, vượt qua những vấn đề của nó. Họ chấp nhận buông bỏ tất cả và sống cuộc sống khiêm nhường nhất, như sư Minh Tuệ đã nói, để có thể vượt qua khó khăn. Chính vì vậy, họ mới có thể tìm ra nguyên nhân của sự khó khăn và tìm được cách sống không tạo ra khó khăn. Đó là trong quá trình tu hành của họ. Sư Minh Tuệ đã đánh thức những năng lực đó. Sư không bám vào bất cứ hình thức hữu hình nào. Đặc biệt, khi không bám vào hữu hình, sư cũng không bám vào bất cứ điều gì vô hình. Sư là người rất thực tế. Qua quá trình tìm hiểu về sư, tôi thấy sư sống với hiện tại, đối diện với những thách thức hiện tại.
Sư có câu nói nổi tiếng, thời điểm nào cũng là thời điểm cuối cùng của cuộc đời. Sư sống với những gì sư đang có và trọn vẹn từng phút từng giây. Đây là một trong những yếu tố tạo nên hạnh phúc của sư. Khi thấy mọi người hạnh phúc, sư mới có thể hạnh phúc. Sư ở một vị trí khiêm nhường nhất để có thể cảm nhận điều đó. Nhưng điều quan trọng là gì? Khi có được cái nhìn như vậy, sư duy trì trạng thái hạnh phúc liên tục, tạo ra sự sáng tạo. Có rất nhiều cách để tìm kiếm hạnh phúc. Đối với người tu hành, họ dấn thân vào con đường khó khăn nhất. Họ vượt qua con đường đó bằng cách duy trì trạng thái hạnh phúc. Khi duy trì trạng thái hạnh phúc như vậy, họ tự phát triển ra những sự sáng tạo. Hầu như tất cả những nhà sáng tạo trên thế giới này đều có thể sống trong đau khổ hay trong sự bận rộn. Nhưng điều cơ bản để họ sáng tạo là họ phải hạnh phúc. Họ say mê với công việc của mình, kết hợp công việc với đời sống hiện tại. Cuối cùng, sự say mê này mới bùng nổ ra những ý tưởng sáng tạo. Sư tìm ra căn nguyên để tạo ra nguồn hạnh phúc của mình. Đó là đặt niềm tin vào sự hạnh phúc của mọi người xung quanh. Chính điều này tạo ra hạnh phúc cho sư. Sư luôn cầu nguyện cho mọi người hạnh phúc và từ đó tìm thấy hạnh phúc cho bản thân. Trong một thế giới đang đầy rẫy đau khổ, để tìm được nguồn cơn hạnh phúc đó, sư phải có một tâm hồn khiêm nhường. Mặc dù lối sống của sư có vẻ khắc khổ, nhưng khi tiếp xúc gần, tôi không còn cảm giác đó nữa. Điều quan trọng nhất chính là tinh thần. Tâm hồn của con người mới là trường cửu, còn thể xác này hay những hình thức này chỉ là một hình thức có thể thay đổi theo thời gian. Khi gần gũi sư, người ta thấy có sự vững vàng, một tinh thần mạnh mẽ và một tâm trạng hạnh phúc. Điều này tạo nên sức hút của sư. Đó là điều không thể chối cãi. Ngay cả việc tại cốc của sư ở Gia Lai, nơi tu tập đầu tiên của sư, dù không có sư, nhưng người ta vẫn tập trung đến đó. Điều này thật đặc biệt. Mọi người vẫn cảm nhận được sư đang hiện diện ở đó. Mọi thứ thật hạnh phúc, ấm áp. Điều quan trọng là khi gần sư, tôi thấy rằng duy trì được cuộc sống thấp kém trong vòng 4-5 năm mà vẫn phát triển được thần thái của mình. Chỉ có sư mới có thể điều khiển và kiểm soát được trạng thái hạnh phúc của mình. Tâm trí của sư là công cụ hữu hiệu nhất trong việc duy trì trạng thái đó. Tâm trí đó tự phát triển. Khi mọi người đến gần sư, họ không hề nhìn thấy sư trong hình thức nào cả, mà chính là trạng thái hạnh phúc, tình yêu thương mà sư dành cho họ. Hầu như tất cả những người sống trong thực tế đều dễ bị mờ nhạt, chỉ những người sống trong hiện tại và có tầm nhìn mới thấy được. Sư biết rằng nếu sống trong khổ đau, họ sẽ làm cho đau khổ lan tỏa ra ngoài. Sư giữ tâm hồn vững vàng và cho thấy điều gì đang diễn ra. Chính điều này mới mang lại cảm hứng cho mọi người. Chính trong trạng thái đó, mọi người mới dễ dàng kết nối với sư. Sư như một bông hoa nở trong thế giới hiện tại. Sư tự phát triển thành một cây hoa, một bông hoa đẹp. Khi mọi người đến gần sư, họ sẽ được thụ hưởng hoa và lá của cây hoa đó. Mọi người không cần phải tốn nhiều thời gian để thăm sư. Họ chỉ cần đặt niềm tin vào sư. Như vậy, họ sẽ được hạnh phúc. Chính điều này mới tạo ra mối liên hệ giữa con người và con người. Khi tất cả cùng hướng về một tầm nhìn, con người sẽ có cơ hội khám phá ra chính mình. Và điều này là điều tuyệt vời nhất trong hành trình tìm kiếm hạnh phúc. Tóm lại, khi sư Minh Tuệ tu tập 13 hạnh đầu đà, sư đã tìm thấy con đường hạnh phúc. Chính điều đó đã tạo ra sự thu hút cho mọi người. Sự thu hút không phải là việc tạo ra điều gì đó vĩ đại, mà chỉ cần sống một cuộc đời bình dị và giữ tâm hồn trong sạch. Sư đã thể hiện điều đó một cách xuất sắc, và những người khác cũng có thể thấy được. Hạnh phúc sẽ không nằm ở nơi xa xôi nào cả, mà chỉ cần sống giản dị với chính mình. Khi sống với những điều giản dị, con người mới có thể tìm ra sự hạnh phúc, điều mà ai cũng khao khát tìm kiếm.